Dòng sông này chảy giữa lòng tôi, như con sóng nôn nao đang xuôi về quê ngoài. Lâu quá không về thăm để ngoại buồn, ngoại lay nặng gánh gia đình nên bỏ ngoại phải không con. Tội cho con lắm ngoại ơi, con nào dám đâu nghĩ vậy. Mẹ con sinh con ra là con gái nên tánh nết trầm ngâm, nhưng nội ngoại con vẫn ngoại thì xa, cháu nội thì gần, chứ con thì vẫn một lòng thương ngoại. Dẫu nhà ngoại nghèo xiêu dẻo ở ven sông, bờ kinh Bắc Thạnh Lợi mùa này mưa gió chợt chân, đường về ngoài sáng đi chiều tới. Công việc bên chồng con phải đảm đang, nên lâu về thăm để ngoại buồn ngoại ngoại ơi. Con là đứa cháu mồ côi mà ngoại đã nuôi con khôn lớn, từ thuở lên năm lên 7 tuổi đầu. Ngoại thường kể con nghe trận đánh biệt càng hưởng, cha con đã qua đời. Khi ấy tin mẹ chạy ùa ra trận đánh, bầy trực thăng lẫn lộn trên đầu đã giết chết mẹ con. Trời ơi, trong một giờ đau thương chồng phủ lấy đau thương, ngoại lấy dạy the chích lên đầu con hai dành khăn tang trắng. Rồi từ đó ngoại thương ngoại yêu cháu mồ côi của ngoại, con nhớ trong lòng không dễ gì quên. Con lớn khôn ngoại dựng vợ gả chồng, lệ du quy ngoại mừng ra nước mắt. Đò Thạnh Lợi đưa dâu về bến lức, con thẫn thờ nhìn ngoại đứng trông ngoại. Tiện con ra bến bờ sông theo chồng say hạnh phúc, bỏ ngoại một thân đừng khóc cho con buồn. Vậy mà 3 tháng nửa năm con chưa về thăm ngoại một lần. Thương là thương thân ngoại già lấm cùm, như thân cò lặn lội ruộng đồng khuya. Lúc ra cầu ao là hố bom sâu, khi lên ruộng bờ nương đất nồi. Thương cháu có chồng xa trái bằng chua, ngoại cũng gửi là ngoại muốn cho con đỡ nhớ quê nhà. Ngoại ơi, dòng sông này đã gắn bó cả đời con, bởi bông nước in sâu dáng hình của ngoại, bởi miền đất Kiên Trung quê hương Thạnh Lợi hơn 20 năm trời vẫn nhân nghĩa sáng lòng son.
con như thế ngoài già bắt cá hái rau, lòng thanh bạch trọn đời không thay đổi. Con chợt nhớ câu thì nhân vô nghĩa, đạo sanh thảo hà thảo vô biên. Mãi đây gọi ngoại già trăm tuổi, để lại trong con một nỗi nhớ trên đời. Ngoại già ở túp liều tranh, lâu chưa thăm viếng chưa đành già con. Nay về thăm ngoại giang sông, rưng rưng gậy chốt ngoại ôm con ngắm buồn.